Hứa Khải làm tặng cho Đàm Tùng Vận chiếc máy bay bằng giấy và lời nhắn, anh sẽ cùng em bay đi khám phá khắp thế giới. Sao có những món quà không cần được gói ghém cầu kỳ, không cần giá trị vật chất, không cần sự phô trương. Chúng tồn tại rất lặng, nhưng lại ở lại rất lâu trong lòng người nhận. Và chiếc máy bay bằng giấy mà Hứa Khải làm tặng cho Đàm Tùng Vận chính là một món quà như thế, nhỏ bé, giản dị, nhưng mang theo một lời hứa đủ lớn để chạm đến những tầng sâu nhất của cảm xúc. Đó không phải là một ngày đặc biệt, không sinh nhật, không kỷ niệm, không ánh đèn hay ống kính, chỉ là một buổi chiều bình thường, khi cả hai cùng ngồi trong một không gian yên tĩnh, giữa nhịp sống vốn luôn bận rộn. Hứa Khải cầm một tờ giấy trắng, gấp lại rất chậm, những nếp gấp không hoàn hảo, đôi tay không hề vụng về nhưng cũng không cố làm cho thật đẹp. Anh làm nó bằng sự tập trung rất nhẹ, như thể đang giữ lại một khoảnh khắc cho riêng mình. Đàm Tùng Vận nhìn anh, không hỏi, cô chỉ quan sát, cách anh cúi đầu, cách đôi tay di chuyển, cách ánh mắt anh nghiêm túc đến lạ với một việc tưởng như rất trẻ con. Và chính sự nghiêm túc ấy khiến cô cảm thấy tò mò, rồi mỉm cười. Khi chiếc máy bay giấy hoàn thành, Hứa Khải đặt nó vào lòng bàn tay cô, nhẹ đến mức chỉ cần một cơn gió cũng có thể mang đi, nhưng đi kèm với nó là một mảnh giấy nhỏ, được gấp cẩn thận hơn cả. Anh sẽ cùng em bay đi khám phá khắp thế giới, không hoa mỹ, không ẩn dụ phức tạp, chỉ là một câu nói rất thẳng, rất thật, nhưng chính sự giản dị ấy lại khiến lời nhắn trở nên nặng hơn bất kỳ món quà nào khác. Đàm Tùng Vận đọc xong, không nói gì ngay, cô cầm chiếc máy bay giấy trong tay, cảm nhận từng nếp gấp, từng cạnh giấy. Trong khoảnh khắc ấy, cô không nghĩ đến những chuyến đi xa hoa, không nghĩ đến những địa danh nổi tiếng, cô nghĩ đến việc có một người sẵn sàng đi cùng mình, dù là đi đâu, theo cách nào. Với Đàm Tùng Vận, bay không có nghĩa là rời bỏ hiện tại, nó không phải là chạy trốn khỏi áp lực hay cuộc sống. Bay, câu nói ấy là được bước ra ngoài thế giới với sự an tâm rằng, khi quay về, vẫn có một người ở đó. Chiếc máy bay giấy không thể bay xa, nó không có động cơ, không có cánh lớn, nhưng nó mang theo một điều quan trọng hơn, ý định ở lại lâu dài. Cô nhận ra rằng, đôi khi, người ta không cần những lời hứa lớn, chỉ cần một câu nói đủ thật, được nói ra đúng lúc, cũng đủ để tin. Khi nói ra câu ấy, Hứa Khải không nghĩ mình đang tạo ra một khoảnh khắc lãng mạn, anh chỉ nói điều mình nghĩ, một cách rất tự nhiên. Với anh, việc cùng nhau khám phá thế giới không phải là kế hoạch cụ thể mà là tư thế đứng cạnh nhau trước cuộc đời. Anh không hứa sẽ đưa cô đến những nơi đẹp nhất, anh hứa sẽ đi cùng, và anh hiểu rằng, đi cùng ai đó nghĩa là chấp nhận cả những ngày không thuận lợi, những chuyến đi dang dở, những khoảnh khắc mệt mỏi. Chiếc máy bay giấy là biểu tượng cho điều ấy, không hoàn hảo, không bền bỉ, nhưng chân thành. Họ không ôm nhau, không có cử chỉ lớn, chỉ là một khoảng im lặng rất dài, đủ để mỗi người tự đặt lời hứa ấy vào vị trí riêng trong lòng mình. Đàm Tùng Vận đặt chiếc máy bay giấy lên bàn, nhưng ánh mắt vẫn dõi theo nó rất lâu. Cô biết, từ giây phút ấy, chiếc máy bay không còn là một món đồ, nó trở thành ký ức đầu tiên của một hành trình chưa bắt đầu. Những ngày sau đó, chiếc máy bay giấy không bị cất đi, nó được đặt ở một góc rất dễ thấy. Có lúc, Đàm Tùng Vận vô tình chạm vào nó khi dọn dẹp, có lúc, Hứa Khải nhìn thấy nó và mỉm cười rất nhẹ. Không ai nhắc lại câu nói hôm ấy, nhưng cả hai đều nhớ, và chính việc không cần nhắc lại khiến lời hứa ấy bền hơn. Họ không lập tức đi xa, không có chuyến bay dài, không có lịch trình dày đặc. Thế giới mà họ khám phá bắt đầu từ những điều rất nhỏ, một con đường mới, một quán ăn lạ, một buổi chiều không vội, và trong từng khoảnh khắc ấy, chiếc máy bay giấy vẫn ở đó, như một lời nhắc nhở rằng hành trình không nằm ở điểm đến, mà nằm ở việc có người sẵn sàng đi cùng. Có thể nhiều năm sau, chiếc máy bay giấy sẽ cũ đi, giấy sẽ ngả màu, các nếp gấp sẽ mềm hơn, nhưng lời nhắn đi kèm với nó thì không, bởi lời hứa ấy không được viết để trưng bày, nó được viết để sống cùng thời gian. Và nếu một ngày nào đó, họ thực sự đứng trước một chuyến đi xa, có lẽ họ sẽ không nhớ chính xác ngày chiếc máy bay được gấp, nhưng họ sẽ nhớ cảm giác được ai đó nói với mình, bằng giọng rất bình thản, anh sẽ cùng em bay đi khám phá khắp thế giới, không phải vì thế giới rộng lớn, mà vì đi cùng nhau mới là điều khiến mọi hành trình trở nên đáng giá. Cảm xúc nội tâm của Đàm Tùng Vận khi giữ chiếc máy bay giấy nhiều năm sau, nhiều năm trôi qua kể từ ngày chiếc máy bay giấy được đặt vào tay cô, thời gian đủ dài để giấy ngả màu, đủ dài để các nếp gấp không còn sắc nét, và cũng đủ dài để rất nhiều điều trong cuộc sống thay đổi. Nhưng chiếc máy bay ấy vẫn ở đó, không nổi bật, không được trưng bày cẩn thận, chỉ lặng lẽ nằm trong một góc quen thuộc. Có những ngày, Đàm Tùng Vận gần như quên mất sự tồn tại của nó. Cuộc sống cuốn cô đi với công việc, lịch trình, những trách nhiệm mới. Nhưng rồi vào một buổi chiều rất yên, khi dọn dẹp lại căn phòng, cô chạm tay vào chiếc máy bay giấy cũ. Cảm giác đầu tiên không phải là hoài niệm, mà là sự thân thuộc. Cô cầm nó lên, nhẹ hơn cô nhớ, giấy đã mềm, những đường gấp không còn cứng cáp như ngày đầu. Nhưng chính sự mong manh ấy lại khiến cô mỉm cười, bởi tình cảm, nếu đi cùng thời gian cũng sẽ thay đổi hình dạng, không còn sắc nét như lúc ban đầu, nhưng sâu và bền hơn. Cô nhớ lại khoảnh khắc khi nhận chiếc máy bay, không có pháo hoa, không có lời hứa được nói lớn,
chỉ là một câu nói rất bình thường, được nói ra trong một buổi chiều rất lặng. Khi ấy, cô không biết tương lai sẽ như thế nào, nhưng cô đã chọn tin. Nhiều năm sau, khi nhìn lại, cô nhận ra rằng điều quý giá nhất không phải là việc họ đã đi được bao xa, mà là họ đã không buông tay trong những đoạn đường khó. Có những chuyến đi không diễn ra, có những kế hoạch bị hoãn lại, nhưng lời hứa đi cùng nhau vẫn được giữ theo cách rất đời thường. Chiếc máy bay giấy không còn tượng trưng cho những chuyến đi lớn, nó trở thành biểu tượng của những điều nhỏ, cùng nhau về nhà, cùng nhau qua một ngày mệt, cùng nhau ngồi yên khi không còn gì để nói, và trong những khoảnh khắc ấy, cô hiểu rằng thế giới mà họ đã khám phá không nằm ở bản đồ mà nằm trong cách họ ở cạnh nhau. Có lúc, cô tự hỏi vì sao mình vẫn giữ chiếc máy bay ấy, không phải vì nó đẹp, cũng không phải vì nó quý giá, mà vì mỗi khi nhìn thấy nó, cô nhớ rằng đã từng có một người chọn nói với cô điều ấy, không để gây ấn tượng, mà để ở lại. Cô đặt chiếc máy bay giấy trở lại chỗ cũ, nhẹ nhàng như cách cô cất giữ những điều quan trọng nhất trong đời mình. Không cần phải nhìn mỗi ngày, chỉ cần biết rằng, nếu một ngày nào đó cảm thấy mệt, cô vẫn có thể tìm thấy nó, và tìm thấy cảm giác an tâm đã từng có. Và trong khoảnh khắc rất yên ấy, Đàm Tùng Vận nhận ra có những lời hứa không cần được nhắc lại, có những kỷ niệm không cần được kể lại nhưng vẫn tồn tại như chiếc máy bay giấy đã cũ, nhẹ nhàng, lặng lẽ và chưa từng rời khỏi hành trình của cô. Một chuyến đi đầu tiên thật sự khi chiếc máy bay giấy được mang theo. Chuyến đi ấy không được lên kế hoạch quá lâu, không phải một hành trình được mong đợi từ trước, cũng không mang ý nghĩa đánh dấu điều gì lớn lao, chỉ là một khoảng thời gian trống hiếm hoi xuất hiện giữa lịch trình bận rộn, và cả hai cùng nhận ra rằng có lẽ đã đến lúc rời khỏi nhịp sống quen thuộc một chút. Đàm Tùng Vận gấp hành lý rất nhanh, cô không mang nhiều đồ, cũng không suy nghĩ quá lâu. Nhưng khi chuẩn bị đóng vali, ánh mắt cô dừng lại ở góc bàn, nơi chiếc máy bay giấy vẫn nằm im lặng, không do dự. Cô đặt nó vào một ngăn nhỏ, giữa những vật dụng quen thuộc, nhẹ nhàng, như cách người ta mang theo một lời nhắc nhở rất riêng. Hứa Khải nhìn thấy hành động ấy, anh không nói gì, chỉ khẽ gật đầu. Trong khoảnh khắc ấy, cả hai đều hiểu, chuyến đi này không chỉ là di chuyển từ nơi này sang nơi khác, nó là lần đầu tiên họ mang theo một lời hứa đã được giữ rất lâu. Máy bay cất cánh, qua cửa sổ, thành phố nhỏ dần lại, rồi tan vào những lớp mây trắng. Đàm Tùng Vận nhìn ra ngoài, cảm giác không hồi hộp, không lo lắng, chỉ là một sự nhẹ nhõm rất rõ, như thể cuối cùng cô cũng đang bước vào đúng nhịp của mình. Hứa Khải ngồi bên cạnh, không nói nhiều, thỉnh thoảng ánh mắt anh lướt qua cô, rồi lại quay về phía trước. Anh không cần hỏi cô đang nghĩ gì, bởi sự bình yên ấy đã nói thay tất cả. Khi đến nơi, không có khoảnh khắc choáng ngợp, không cảnh đẹp đến mức khiến người ta nín thở, chỉ là một vùng đất yên tĩnh, đủ xa để mọi thứ chậm lại. Họ đi bộ rất nhiều, nói chuyện rất ít, và để cho thời gian tự trôi theo cách của nó. Có một buổi chiều, khi gió thổi nhẹ, Đàm Tùng Vận lấy chiếc máy bay giấy ra khỏi túi. Giấy đã cũ hơn, mềm hơn, nhưng hình dáng vẫn còn nguyên. Cô đặt nó trên lòng bàn tay, nhìn rất lâu, rồi thả nhẹ. Chiếc máy bay bay được một đoạn ngắn trước khi rơi xuống bãi cỏ. Cô bật cười, không thất vọng, không tiếc nuối. Chuyến bay ấy không dài, nhưng đủ để khiến cô hiểu rằng điều quan trọng không phải là bay bao xa, mà là đã bay cùng ai. Hứa Khải nhặt chiếc máy bay lên, đặt lại vào tay cô. Anh nói rất khẽ, như nói với chính mình, vậy là mình đã bắt đầu rồi, không cần thêm lời giải thích. Câu nói ấy không mang ý nghĩa kết thúc, mà là mở ra cho những chuyến đi sau này, có thể xa hơn, có thể dài hơn, hoặc cũng có thể chỉ là những lần rời khỏi nhà rất ngắn. Khi trời tối, họ ngồi cạnh nhau, nhìn ánh đèn thưa thớt phía xa. Không ai nói về tương lai, nhưng cả hai đều biết rằng, từ chuyến đi này trở đi, thế giới đã có thêm một cách để được khám phá, bằng việc đi cùng nhau, thật chậm và thật yên. Và chiếc máy bay giấy, sau khi đã bay một lần rất ngắn, lại được gấp cẩn thận, đặt vào túi. Nó không cần bay thêm nữa, bởi lời hứa mà nó mang theo đã bắt đầu sống ngoài trang giấy.